chào anh chị em và các bạn đang đến với chương trình hướng dẫn cắm hoa. Thì hôm nay mình rất là vui khi mà chia sẻ với các bạn một cái mẫu cắm hoa mà mình có thể để ở bàn khách, bàn thờ cũng được luôn. Đó. Ở đây mình đang có một cái hộp gỗ ha, mình đã cột xốp và ràng xốp rồi. Các hoa chủ đạo của mình ở đây là mình sử dụng là hoa sen. Đây ha, hoa sen của mình đây. Mình bắt đầu luôn nha. Mình sẽ đo hoa cao 1/5 hộp của mình, rồi xong sau đó là mình sẽ cắt, mình chỉ cắt 1/5 thôi ha. Đó, cái cách mà các bạn đo thì nó như vậy. Cái đầu tiên rồi, bây giờ mình sẽ sử dụng lá trầu bà ha. Đẹp. Ok ha. Tiếp theo bây giờ là mình sẽ sử dụng lá dương sỉ. Đẹp rồi ha. Bây giờ mình sẽ dùng cái hoa hồng.
sau khi để mà xong hoa hồng, bây giờ mình sẽ đi cái bút sen này ha. Phía bên này này mình dùng 2 ly. Đấy, cái mẫu này là cái mẫu cắm tam giác. Ai mà bị dị ứng cái mùi của hoa ly á thì mình sẽ ngắt cái nhụy vàng này đi ha. Đây là cái nhụy cái nhụy này mục đích của nó tiết ra cái dịch nhờn nhờn này, tiết ra cái mùi thơm của hoa ly. Rồi cái sen này á, mình sẽ dùng một số cái dây mây để mình tạo hình thù cho cái phần sen này của mình. Rồi. Bây giờ để mà che cái phần xốp phía đằng sau này, mình có thể ở đây mình sử dụng lá hoa hồng đó, khi mình cắm nó dư á thì mình có thể dùng xuống luôn, hoặc là mình lại dùng lá dương xị ha, hoặc là mình dùng lá trầu bà đi, lá trầu bà. Một lá trầu bà là xong. Bây giờ mình cho nó thêm một chất mỏng lên nha. Dùng thêm cái miếng này các bạn. Các bạn có thể, nếu mà thấy cái mẫu này mà các bạn áp dụng được, mà các bạn thích thì cứ cắm ha. Trong quá trình mà các bạn cắm mà các bạn cảm thấy có cái gì đó mà chưa có làm được thì các bạn cứ comment ở phía dưới cái video này, tụi mình sẽ hỗ trợ. Và bên cạnh đó thì đây là cái lẵng hoa mà chỉ với một vài các cái bước đơn giản thôi, mình đã cắm được một cái bình hoa để ở nhà, để phòng khách, bàn ăn, cũng rất là dễ thơm ha, và đặc biệt là có cái mùi của hoa ly rất là với mình thì cảm thấy rất là dễ chịu ha.
đó. Các bạn có thể thay hoa bằng cái hoa khác nếu các bạn thích, hoặc là các bạn đang có những cái hoa gì mà các bạn cảm thấy áp dụng được thì các bạn cứ áp dụng thử coi như thế nào ha. Ok, vậy đó, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu các bạn thấy thích thì hãy nhấn like cho mình ở cái video này ha, ở cái bình hoa này. Xin chào.